Hello anh Trung và các bạn. Anh Trung ơi, em thấy mình có GoPro 13 hỏm nay rồi mà không thấy anh làm video test gì cho các bạn xem hết trơn á. Bữa giờ anh mua về anh cũng chưa làm gì hết trơn. Thôi vậy thôi, để hôm nay như làm video test quay chất lượng ngày và đêm của GoPro Hero 13 Black. Có anh em mình cỡ này thì GoPro 13 cỡ nào nha. Ok nha. GoPro là action cam được mấy anh em biker ưa chuộng, còn GoPro Hero 13 Black thì nổi bật với khả năng quay hình sắc nét với độ phân giải tối đa là 5,3K và chụp ảnh tĩnh tới 27 megapixel, chống rung Hyper Mode 6.0 thì tự động tương thích với các ống kính HP series nè. Từ đó mà GoPro Hero 13 Black có thể đáp ứng những cảnh quay táo bạo, mang lại cho người dùng những thước phim mượt mà sắc nét nhất. Đầu tiên thì Như sẽ cho test chạy quay đêm nha. Anh em có nhớ lời Như dặn là khi quay đêm thì nên chỉnh 24 và 30 fps và tắt HDR không ta? Vì bật HDR và chỉnh fps cao thì video sẽ bị mờ nhiễu hạt xấu lắm. Anh em nào chưa biết thì nhớ nhấn vào góc phải màn hình để xem video của Như quay hướng dẫn ban đêm nha. Còn bây giờ là test buổi sáng nha. Quay buổi sáng thì Như sẽ để độ phân giải là 5,3K 60fps cho mượt và bật HDR cho đẹp nè. Anh Chung thấy sao, video mượt mà chưa? Trời ơi, video không những sắc nét màu sắc mà còn đẹp nữa, chịu nha. Trời ơi, cái gì cũng phải có cái giá của nó chứ anh Chung. Mua GoPro Hero 13 Black với giá 11.490.000 á, ngoài bền bỉ ra thì cũng phải có chất lượng xứng đáng đúng không anh Chung? Sau khi xem video test quay ngày và đêm của GoPro Hero 13 Black á, thì anh em thấy như thế nào? Còn Như á, thì sau khi xem xong thì thấy ưng cái bụng quá chừng luôn. Chỉnh theo công thức màu của Như á, video vừa đẹp vừa sắc nét nữa, quá là đỉnh luôn. Mà ngoài ra thì còn có GPS cho anh em nào cần nữa nè, quá là tiện luôn. Anh em có thấy ưng cái bụng không? Anh em nào có GoPro Hero 13 Black rồi thì nhớ test thử rồi comment phía dưới cho Như biết nha. Còn anh em nào mà chưa có và muốn có thì còn chần chờ gì nữa mà không nhanh chân qua HT Camera để sở hữu liền ngay em đó nha. Mãi yêu cái tình yêu.